Xin chào các bạn và các bạn xem hệ thống cân bằng động của chúng tôi nhé. Đây là toàn bộ cái hình ảnh băng máy và tủ điều khiển màn hình đó. Máy cân bằng động cơ điện sau khi đã được sửa chữa hoàn chỉnh thì đưa lên đây để cân bằng động. Máy được cân bằng động rồi thì chạy nó rất là êm và tròn tĩnh các bạn. Và đây mời các bạn xem các cái hình ảnh chúng tôi thao tác. Cái đầu chìa giống như cái micro đây chính là cái đầu đọc tốc độ các bạn. Cái thợ ta đang gắn cái phần phụ vào để cân bằng động. Đây là cái phần phụ đưa vào, người ta cân bằng động xong người ta đưa sắt vào để thay thế. Đây phần sắt thay thế nhỉ các bạn. Sau khi gắn rồi sẽ chạy động cơ lên. Máy của tôi thường thử chạy ở tốc độ 170 vòng phút đến 200 vòng phút thôi. Ở cái tốc độ đó thường động cơ có độ rung lớn nhất thời điểm đó, nên chọn là tốc độ đó là phù hợp. Các bạn xem máy nó đang chạy đó. Băng máy và hình dạng của cả hệ thống nó như thế này. Quá trình cái vận động này chạy thử này, thử đi thử lại rất là nhiều lần, phải tỉ mỉ và cẩn thận, không phải chạy một lần là được đó các bạn. Mỗi lần chạy thì chỉ cần gắn thêm được một phần nào đó và sau đó lại đo đạc, lại cân chỉnh xong rồi lại gắn và làm cho đến khi nào đồng hồ báo được thì thôi. Cứ sau mỗi lần chạy dừng mới lại hiệu chỉnh, sau đó lại bật máy chạy. Ở đây tôi chạy bắn tắt cho các bạn xem ngắn thôi, để dài các bạn xem sẽ rất là khó chịu. Đây là phần màn hình thể hiện nó. Như này là máy chạy gần được các bạn. Đấy, kết quả thì trên màn hình các bạn, hai cái vòng tâm màu tròn kia nó nằm ở trong vòng tâm màu tròn đấy, chỉ số của nó tốc độ là 171 vòng. Và bây giờ cân bằng là ổn định đấy, 171 vòng trên góc trái trên đỉnh màn hình các bạn. Về cơ bản là xong rồi các bạn. Còn đây là mặt bằng sản xuất của nhà xưởng của chúng tôi, các bạn xem qua một chút nha. Toàn bộ mặt bằng nhà xưởng là rộng 1000 m², có 3 cầu trục, một cầu trục 7 tấn và 2 cầu trục 5 tấn, một lò sấy tuần hoàn, một máy quấn dây và máy cân bằng động. Các bạn mới nhìn thấy cầu trục đấy, cầu trục trước mặt là 7 tấn, trong kia cũng là 5 tấn, bên tay phải bên nhà xưởng kia một cái là cũng là 5 tấn. Nhà xưởng của tôi đầy đủ cái tiêu chuẩn để sửa chữa máy công suất lớn. Các bạn thấy đấy, đây toàn những máy lớn thôi, máy công suất từ vài trăm kW đến hàng nghìn kW. Cơ điện, máy biến áp, cơ phòng lỗ, máy điện một chiều để xoay chiều. Như vậy tôi giới thiệu các bạn toàn bộ cái hệ thống máy cân bằng động cơ của chúng tôi và toàn bộ mặt bằng nhà xưởng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video của tôi. Rất mong quý vị gần xa có nhu cầu sửa chữa và cân bằng động cơ điện hãy liên lạc với chúng tôi. Xin cảm ơn các bạn.